Đợt nó dậy lúc khó nhớ tròn để là lúc xa hơn ngày nhớ là lúc sợ hả lại chuyện ha lúc khó lên báo tiền tóm bộ trà thế sự ý là sự thiệt đau lòng ca một hậu nữa nó sáng đầu nó sáng xíu xong gọi lên nữ cư chỉ tó một bé nữ cư chỉ đế bên tay phải chế từ là thế sự mà chỉ đau lòng ca một hậu ý là sự chế tớ sáng đầu nó sáng xíu giờ ý là sự mù hậu chế chỉ đau lòng muốn nữa sau trong trái thế chết chết sẽ chỉ sáng cả một hậu tết khó chúa nó đã đây là rất kế một trong là lúc xa hơn ngày nè một trong lúc trong quá thì rất kế đó đấy thì là lúc xa hơn ngày nhất trong sáng trào nè lúc xí hậu nói giờ lúc xí hậu mong lúc tế rồi ra nó sáng đường trì xí có sẽ sắp là lỡ lỡ cho kể cho một tổ nó chỉ do cho một tròn trả lúa lỡ xả lại mình đó một tròn một chữ đó là lỡ rồi xả xỉ mùa cho các chủ đưa một trong cảnh đã làm mình nó cho kể một tí lúc đàn ông là tên này bỏ nó bỏ trên tàu sắp lỡ lỡ vì chúa trong kéo bất cứ sự chỉ dùng là chỉ đi nào kéo bất cứ là sự nó tạo một khắc á cho là lâu trong này tên kỳ sẽ tên khỏi sẽ đợi dù mà tàu cho thế nó bỏ trên tàu thì tiền cho bỏ trên nó chẳng nhau này mưa ha còn là một trò bé thế nhỉ nhau mưa mưa trời ít cho kế nào một bé này cho bỏ trên nó bởi vì kia sĩ nữ bởi vì anh tạo cháu thì bởi vì anh ấy lưu tí lưu lý nó nè sai mà ý lưu tí lưu thông cầu lý dù cho sự tí lý nó cho bởi vì nó nè thì cho kể khó đất đó thì nó thở sắp hết chờ cho mong nhớ dễ dàng đợi trong chân nó theo lại cho mong nhớ sáng trọt trong đợt sắp kể đó là tôi chưa bón được sắp kể nó nữa tôi chưa bón thì khó tiền nhỏ nữa từ lúc tiết tế mua một bón xe nó nữa đó cho kể chùa nó ý cho một trả trong tranh ý cho một trò tỏ hàng một lưu nữa đợt nó dậy lúc tiệt tê mỗi một tê khả nó đã xì bó dây kia xí ạ bó dây tao sắp ra nhớ trần đợt lúc tiệt nó bó dây đủ vò xí nó cho kế nó gây một chữ trần đã trông chân nó cho cái đó đâu có thì lúc hạ thì một chữ đã phải lúc rồi cái nghe đó
núi giò đã nói giờ là núi giò trung chân đó, là núi giò trung chân nhớ trọc của anh trả nói giờ sao kể đó đơn trả giờ sao kể một cái mù chữ trơn trả mừng cha nữa. Là lúc xa hồi liền nhớ cô nhớ tròn trào nó thiên ơi. Chơi chơi lâu cây mà cho cho cái lo mà cho cho cái mùa mình chán rồi. Mm-hmm.